Công viên Battery của thành phố New York bị ngập lụt vì bão Sandy. Tin từ New York, cơn bão Sandy đã trở thành cơn bão to lớn kỷ lục ở thành phố New York khi mưa to gió lớn khiến cho mực nước sông vượt qua con đê bảo vệ tiến vào khu vực Lower Manhattan gây ngập lụt bên trong công viên Battery. Người dân New York, những người đã từng chứng kiến cơn bão Irene trong năm ngoái tấn công vào thành phố nhưng không gây ra thiệt hại nào đáng kể, đã tỏ ra không ngạc nhiên trước những dự đoán về thiệt hại về nhân mạng lẫn về của cải do các nhà khí tượng học thực hiện. Trước đó, cơ quan dự báo thời tiết đưa ra kịch bản cho tình huống xấu nhất là mực nước sông sẽ dâng lên 13 feet. Nhưng đêm hôm qua, mực nước sông cao nhất chỉ là 11 feet, thấp hơn dự đoán 2 feet. Kỷ lục trước đó được thiết lập trong cơn bão Donna vào năm 1960, khi mực nước sông cao nhất là 10.02 feet.